Chiếc Boeing 747 mang số hiệu CI611 của hãng hàng không China Airlines đảm nhận vận chuyển hành khách trên đường bay Đài Loan-Hồng Kông. Đường bay Đài Loan-Hồng Kông là một trong những đường bay có mật độ dày đặc nhất trên thế giới và còn được mệnh danh là đường bay vàng. Ngày 25 tháng 5 năm 2002, China Airlines 747 cất cánh từ sân bay quốc tế Đào Viên, Đài Loan lúc 14 giờ 50 phút chiều và dự tính sẽ đáp xuống sân bay quốc tế Hồng Kông khoảng 16 giờ 30. Sau khi cất cánh được 25 phút, máy bay lúc này đạt độ cao 35.000 feet và đang trong tình trạng ổn định. Phi công gửi lời chào đến hành khách, các tiếp viên bắt đầu phục vụ đồ ăn cho hành khách. Tưởng chừng một chuyến bay an toàn và tốt đẹp như bao chuyến bay khác, nhưng máy bay bất ngờ nổ tung làm 4 mảnh trên không trung. Không có bất cứ một thông báo khẩn cấp nào được gửi đến trạm kiểm soát không lưu. Đồng thời lúc này trạm kiểm soát không lưu ATC Đài Loan cũng mất tín hiệu chuyến bay CI611 trên màn hình radar. Ngay sau khi nhận được tin báo, Đài Loan lập tức ban bố lệnh cứu hộ khẩn cấp với quy mô lớn nhất trong lịch sử ngành hàng không. Hơn 1.000 người tham gia công tác cứu hộ, mục tiêu tìm kiếm nạn nhân còn sống sót được đặt lên hàng đầu. Tuy nhiên những gì họ tìm thấy chỉ là các mảnh vỡ. Vị trí máy bay rơi cách bờ biển Đài Loan 55 km và gần phía bắc đảo Bành Hồ. Các mảnh vỡ vung vãi trên một diện tích rộng lớn, phần lớn trôi dạt trên biển. Số khác được tìm thấy trên đất liền cách nơi máy bay rơi hàng trăm km. Bên cạnh các mảnh vỡ, thi thể các nạn nhân xấu số cũng được tìm thấy trôi dạt trên biển. Đa số họ đều không còn quần áo trên người do tác động của sự giảm áp suất đột ngột. Có 225 người trên máy bay bao gồm 18 thành viên phi hành đoàn và 207 hành khách. Không một ai sống sót, các thi thể sau đó được đưa lên đảo Bành Hồ để nhận dạng và giám định. Trong khi công tác cứu hộ vẫn được tiếp diễn, Hiệp hội An toàn Hàng không Đài Loan ASC đã bắt đầu điều tra về vụ tai nạn thảm khốc trên. Dẫn đầu công tác điều tra là giám đốc Kei Yong. Ông cho biết điều kiện an toàn bay của China Airlines là rất kém và tai nạn của CI611 là một trong những tai nạn thảm khốc nhất trên thế giới. Cứ 4 năm, China Airlines lại gặp phải vấn đề nghiêm trọng với các chuyến bay. Vụ tai nạn liên quan đến chiếc máy bay Boeing 747 do Mỹ sản xuất. Vì vậy, một nhóm các chuyên gia từ Mỹ đã quyết định tham gia điều tra. Họ được gửi đến Đài Loan để xác định lý do tại sao chiếc Boeing 747, vốn được mệnh danh là chiếc máy bay tuyệt vời nhất và đang hoạt động trên một trong những đường bay thông dụng nhất thế giới, lại có thể dễ dàng vỡ tan trên không trung. Quan sát trên màn hình radar ghi nhận, Kei Yong đã phát hiện ra rằng chiếc Boeing đã bị vỡ làm 4 phần ngay trên không. Giả thuyết đầu tiên cho rằng chuyến bay CI611 đã bị bắn rơi. Thời điểm vụ tai nạn xảy ra trùng hợp với thời điểm quân đội Trung Quốc và Đài Loan tiến hành diễn tập trên biển. Tuy nhiên không có bằng chứng nào cho thấy máy bay bị bắn rơi. Quân đội hai bên cũng xác nhận không có tên lửa nào bắn sai địa chỉ, không có dấu hiệu thuốc nổ trên các mảnh vỡ và cũng không có dấu hiệu tên lửa trên màn hình radar. Giả thuyết thứ hai cho rằng máy bay đã bị nổ bởi tác nhân bên trong. Sau khi các chuyên gia Mỹ gợi ý về sự giống nhau giữa vụ tai nạn của chuyến bay 800 của Transworld Airlines xảy ra năm 1994 tại Mỹ và CI611, cả hai đều là loại Boeing 747, đều vỡ thành nhiều mảnh trên không và đều bay trong thời tiết khá nóng. Chuyến bay 800 phát nổ do nhiệt tỏa ra từ máy điều hòa trên máy bay quá nóng, làm nổ thùng nhiên liệu trung tâm. Để thu thập thêm chứng cứ nhằm chứng minh cho giả thuyết trên, tàu thăm dò Yansteam đã được cử đến khu vực máy bay rơi và tiến hành khảo sát cũng như trục vớt các mảnh vỡ bằng hệ thống định vị dưới nước và camera. Do các mảnh vỡ nằm rải rác trên một khu vực rộng 325 km2, nên việc tìm kiếm các mảnh vỡ cần thiết rất khó khăn. Sau 25 ngày tìm kiếm, 2 chiếc hộp đen đã được tìm thấy. Một hộp chứa đoạn băng thu lại lời hội thoại trong buồng lái. Hộp còn lại chứa các dữ liệu máy tính. Các nhà nghiên cứu bắt đầu với đoạn ghi âm hội thoại. Dữ liệu bắt đầu được ghi lại từ 10 phút trước khi máy bay cất cánh. Các nhà nghiên cứu vẫn cố gắng tìm kiếm những âm thanh lạ trong đoạn băng, nhưng mọi âm thanh đều rất bình thường trước khi đoạn băng ngừng lại sau tiếng nổ của máy bay. Kế hoạch truy tìm nguyên nhân vụ tai nạn bằng hộp đen đã phá sản. Giải pháp duy nhất còn lại là thu thập và nghiên cứu các mảnh vỡ. Các nhà điều tra cũng tiến hành thu thập các tài liệu bảo dưỡng Boeing 747 CI611. Họ khám phá ra rằng 22 năm trước, CI611 đã gặp phải một va chạm do lỗi của phi công. Va chạm này có tên thuật ngữ là tail strike hay còn gọi là dập đuôi, xảy ra khi phi công cho đáp máy bay quá sớm với góc quá nhỏ, khiến phần đuôi đập xuống đường băng. Đến lúc này, các nhà điều tra tiếp tục tìm hiểu cách thức nhân viên của China Airlines sửa chữa va chạm, và họ đã tìm ra chìa khóa tiếp theo của vấn đề trong cuốn sổ ghi chép công tác bảo trì máy bay. Sách hướng dẫn sửa chữa nêu rõ, một số vết nứt trên thân máy bay quá sâu sẽ không thể sửa chữa theo cách thông thường, và phần đuôi chứa vết nứt do va chạm của CI611 phải được tháo ra và thay mới. Mãi đến 22 năm sau, cụ thể là sau vụ tai nạn của CI611, các nhà nghiên cứu mới biết rằng phần đuôi của CI611 đã không được thay thế. Vết nứt vẫn còn nằm tại đây và các nhân viên của China Airlines chỉ đơn thuần thực hiện theo hướng dẫn của Boeing mà không chú ý đến cảnh báo. Họ chỉ mài các vết nứt và dùng một tấm nhôm đắp lên che các vết nứt.
thay vì phải tháo gỡ và thay thế toàn bộ phần này. 22 năm, CI-611 đã thực hiện rất nhiều chuyến bay và mỗi lần cất cánh, các vết nứt trên phần đuôi ngày càng xấu đi. Như đã biết, khi bay trên không khí bên trong khoang sẽ được nén để áp suất bên trong thân máy bay luôn lớn hơn bên ngoài, giống như bơm hơi vào một chiếc bánh xe. Không khí bên trong sẽ tác động lên toàn bộ phần vỏ của máy bay để chống lại áp suất bên ngoài. Cứ mỗi lần bay, phần vỏ sau đuôi của CI-611 bị ép khí và nứt dần. Các vết nứt ngày càng lan rộng sang một phạm vi 2,3 mét do phần đuôi không được sửa chữa theo lưu ý của Boeing. Khi CI-611 tăng độ cao, áp suất nén gia tăng lên phần đuôi. Lớp vỏ kim loại tại đây không thể chịu nổi sức ép lớn nữa và nứt toác. Điều này lý giải vì sao các nhà điều tra xác định phần đuôi của CI-611 rã ra trước và rơi xuống trước. Sau khi phần đuôi tách rời, áp suất mất đột ngột bên trong máy bay, kéo toàn bộ hành khách ra ngoài, xé toạc quần áo của họ. Máy bay rã ra làm nhiều phần gồm đầu, thân, hai cánh, đuôi và rơi xuống biển. China Airlines cho phép hành khách hút thuốc trên các chuyến bay trong 7 năm trước khi vụ tai nạn xảy ra. Khói thuốc hòa quyện trong không khí và thoát ra ngoài qua vết nứt ở sau đuôi. Chất nicotine đã đóng lại một lớp màu vàng ngay ở rìa tấm nhôm đắp lên vết nứt. Và theo cây Young, đây là một dấu hiệu mà mọi kỹ sư máy bay đều có thể phát hiện ra bằng kinh nghiệm của mình. China Airlines đã lên kế hoạch bảo dưỡng các máy bay của mình vào ngày 2 tháng 11 cùng năm đó. Nhưng với CI-611, nó có thể chịu đựng trong 22 năm, nhưng không thể trụ nổi thêm 5 tháng để được kiểm tra toàn diện. Định mệnh của 225 hành khách và phi hành đoàn đã được định đoạt vào ngày 25 tháng 5 năm đó. Sau vụ tai nạn của CI-611, để điều này không xảy ra thêm một lần nữa, các nhà điều tra đã gửi khuyến cáo đến các tổ chức hàng không trên toàn thế giới, đồng loạt kiểm tra các tổn hại không nhìn thấy trên máy bay. Bí ẩn đằng sau vụ tai nạn của China Airlines CI-611 đã được giải đáp, nhưng căn nguyên của vụ tai nạn lại bắt nguồn từ việc thiếu trách nhiệm trong sửa chữa và bảo trì máy bay, dẫn đến cái chết thương tâm của 225 người. Chi phí bảo trì có thể cao, nhưng cái giá phải trả cho việc không thực hiện đầy đủ công tác bảo trì là quá lớn.